Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 93, ngay khi Thạch Hạo gặp lại những người bạn của mình, thì ở phía xa, chủ thân Nguyệt Thiền cùng Thiên Hồ Tiên Tử cũng liền đi tới. Sau đó, mọi người cũng liền cùng nhau luận bàn rất vui vẻ. Tuy nhiên, trong lúc mọi người đang thảo luận, thì ở phía xa, một tên thuộc Minh Thổ và một tên thuộc Bất Lão Sơn lại đột nhiên đi tới. Sau đó, bọn họ liền khu môi múa mép, đòi chiếm lấy cơ thể Thạch Hạo. Bởi vậy, cuộc chiến giữa hai tên này cũng liền nổ ra. Lúc này đây, từ trên người tên thuộc Minh Thổ, một ngọn lửa màu xanh đã bùng cháy. Còn bên kia, trên người cái tên thuộc Bất Lão Sơn, một màu đỏ cũng đã bao trùm. Rất nhanh, chỉ sau tích tắc, hai người cũng liền lao vào nhau mà đánh. Trong không trung, pháp khí trên tay bọn họ không ngừng đánh về phía đối phương, cuộc chiến là hết sức gay cấn. Còn ở phía dưới, nhìn hai tên kia đọ sức, Thiên Hồ Tiên Tử cũng liền đi tới bên cạnh Thạch Hạo và nói chuyện với anh ấy. Tuy nhiên, vì lần trước cô ta có ý định xấu với Thạch Hạo, bởi vậy lần này gặp lại, Thạch Hạo cũng chỉ xã giao với nàng mà thôi. Thế nhưng, cũng trong lúc mọi người đang theo dõi cuộc chiến, thì ở phía xa đột nhiên lại xuất hiện một người mới. Lần này, người tới đây là một cô gái thuộc ma quỷ viên, nàng đến bởi vì cảm thấy hiếu kỳ với bảo cốt trên người Thạch Hạo. Và cũng bởi vì sự xuất hiện này, cuộc chiến giữa hai tên kia cũng phải tạm dừng. Hiển nhiên, bọn họ lại có thêm một đối thủ nữa rồi. Lúc này đây, tình hình có vẻ khá căng thẳng. Những người mới tới đây, bọn họ đều muốn đem Thạch Hạo đi để lấy bảo cốt trên người anh ấy. Tuy nhiên, với cái miệng sắc bén của mình, Thạch Hạo nào có thể chịu thua được cơ chứ? Bởi vậy rất nhanh, anh ấy cũng liền khiêu khích lại ba tên kia. Và sau một hồi võ mồm, cuộc chiến cũng liền xảy ra. Khẽ động thân, Thạch Hạo liền phóng thẳng lên trời cao. Còn ba người kia, khi thấy Thạch Hạo động thân, bọn họ sợ anh ấy bỏ chạy, cũng lập tức đuổi theo. Thế nhưng đáng tiếc, Thạch Hạo đã lặng lẽ vận dụng bảo thuật luân hồi từ lâu. Bởi vậy, ngay khi ba tên kia đuổi tới, thân thể bọn họ đã biến thành bộ dáng trẻ con cùng già nua lẫn lộn. Sau đó, trong khi ba người kia còn đang giật mình sợ hãi, thì Thạch Hạo đã liền tới và tung quyền, khiến ba tên kia bị vùi dập không thương tiếc. Cuối cùng, sau khi dạy dỗ đám người kia một phen, Thạch Hạo cũng liền trở về Hoàng đô Thạch Quốc. Trước khi rời đi một lần nữa, Thạch Hạo liền gọi vị tướng quân thân cận của mình ra và dặn dò hết sức cẩn thận. Sau đó, khi đã an bài xong hết mọi việc ở tại Thạch Quốc, Thạch Hạo cũng nhanh chóng rời đi và làm một chuyện tâm nguyện cuối cùng. Thời gian trôi qua, ở tại một nơi yên ắng và đổ nát đến tang thương, bóng dáng Thạch Hạo cô độc cũng dần hiện ra. Rất nhanh, nhiều ký ức đau buồn lại hiện về trong tâm trí anh ấy, cảnh tượng khi đó mãi mãi Thạch Hạo chẳng thể nào quên. Cuối cùng, sau một buổi trầm tư, cầm thanh kiếm cổ trên tay, Thạch Hạo khẽ nhìn ngắm nó. Sau đó, nắm chặt chuôi kiếm, Thạch Hạo liền khắc ba chữ Bổ Thiên Các thật lớn vào trung tâm nơi này, rồi mới chậm rãi xoay người rời đi. Tiếp theo, mục tiêu của anh ấy chính là đám người khi xưa đã ra tay tiêu diệt Bổ Thiên Các. Bởi vậy rất nhanh, Thạch Hạo đã tìm đến Tháp Bà Tộc. Và ngay khi tới đây, cuộc chiến giữa anh ấy và một vị lão tổ của tộc này cũng liền diễn ra. Lúc này đây, từ trên tay lão gia hỏa kia, bảo thuật đang không ngừng lóe sáng. Nhưng theo đó, một cây đèn tỏa ra một màu xanh rực rỡ cũng liền xuất hiện và đánh về phía Thạch Hạo. Còn Thạch Hạo, anh ấy vô cùng lạnh lùng, cầm kiếm cổ trong tay, một đường chém ra, anh ấy liền phá tan đi đòn công kích lao tới người mình. Cuối cùng, sau một hồi chiến đấu, thu lại kiếm cổ và lấy ra chiến kích, Thạch Hạo chỉ nhẹ nhàng động thân, chiến kích chỉ trong tích tắc đã phóng tới và đâm xuyên thân thể lão gia hỏa kia, khiến hắn ta nổ tung ngay tại chỗ. Nhưng theo đó, một khối cốt trên người lão ta cũng liền rơi ra. Bởi vậy, Thạch Hạo cũng lập tức cầm lấy nó và cất đi. Sau đó, Thạch Hạo cùng mọi người lại tiếp tục di chuyển. Lần này, anh ấy đi tới một nơi gọi là Sư Sơn để gặp lại cửu đầu sư tử Hàn Huyên một chút. Và quả nhiên, hai người rất có duyên. Ngay khi tới nơi, Thạch Hạo đã liền gặp được bằng hữu của mình. Bởi vậy, vừa khi nhìn thấy nhau, cả hai đã liền chạy tới và ôm chầm lấy đối phương, cười đùa vô cùng vui vẻ. Tiếp theo, anh ta cũng liền dẫn Thạch Hạo cùng mọi người đi tham quan nơi này một chút. Thế nhưng, trong lúc đó, có một chuyện đã làm Thạch Hạo để tâm. Ở tại nơi này, một con rùa già đã tới đây và làm khó cho tộc của sư tử chín đầu. Cũng bởi thế, Thạch Hạo đã liền ra tay với nó. Rất nhanh, thân thể khẽ động, chỉ trong tích tắc, Thạch Hạo đã liền phóng người về phía con rùa kia mà đánh. Trong không trung, bảo thuật của hai người cũng không ngừng phát sáng, cuộc chiến là vô cùng căng thẳng. Đến đây thì hết tập 94 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.